Mỗi bước đi của người này đều phải ngoảnh đầu nhìn lại 2 lần. Chỉ khi chắc chắn xung quanh không có ai, hắn mới dám bước tiếp tới ngã tư kế tiếp. Lý do khiến hắn cẩn thận như vậy là vì hắn muốn đến chợ đen. Ở đó, không cần phiếu chứng, muốn mua gì cũng được. Nhìn theo bóng dáng người phụ nữ dần xa, Tô Thành bỗng nhớ ra điều gì đó. Liền lập tức đuổi theo bóng dáng ấy. Còn nhớ kiếp trước, cô Trương vì muốn kiếm đồng hồ cho con trai đi xem mắt. Do không có phiếu, nên đã liều mình đến chợ đen. Kết quả lại gặp phải đội tuần tra. Bà ấy bị bắt, thật sự rất bất hạnh. Từ đó tính tình thay đổi hoàn toàn. Nghĩ đến đây, Tô Thành Nhiễm liền tăng tốc bước chân. Cô Trương. À, ra là đồng chí Tiểu Tô à. Sao cháu lại ở đây? Cô Trương, con nghe nói cô muốn mua đồng hồ. Đúng vậy, nhưng bây giờ phiếu khó kiếm lắm. Cô nhìn xem, đồng hồ này còn mới 99%, chỉ đeo vài ngày thôi. Cô có muốn không? Ô, đây là hàng hiệu Thượng Hải mà, không phải cái đồng hồ mà cháu mua tặng đồng chí Tiêu sao? Đúng vậy, vốn định tặng anh ấy. Nhưng thấy anh ấy không nhận, mà cháu lại đang thiếu tiền, nên nghĩ bán luôn cho rồi. Con biết cô mua cho con trai cô. Cậu ấy cũng làm việc ở nhà máy cơ khí. Nếu cô cảm thấy người khác đã đeo thì không tốt, thì có gì đâu mà ngại. Đồng hồ này vẫn còn như mới. Cô định bán bao nhiêu? Cháu mua 120 tệ. Bán lại 120, không cần phiếu. Không đắt, vừa hay cô cũng mang đủ tiền. Đây, cô cầm lấy. Tô Thành Nhiễm nhận tiền. Bỗng nhớ đến cây bút máy anh hùng. Cô Trương, cô có muốn mua cây bút máy anh hùng không? Hiện tại thanh niên đi xem mắt đều thích dùng. Bút này cháu mua 12 tệ. Cô muốn thì cháu tính 10 tệ là được. Mới tiêu 120. 10 tệ đối với cô chẳng đáng là bao. Hơn nữa hôm nay cô mang theo 150 tệ. Ban đầu định đến chợ đen thử vận may. Bây giờ mua 2 món chỉ mất 130. Tính ra rất hời. Vậy cứ lấy thêm cây bút. Xem mắt sẽ càng chắc ăn. Giao dịch xong, Tô Thành Nhiễm lại nảy ra ý định đến chợ đen. Cô Trương, con nhớ gần đây có một chợ đen. Cô có biết đường đi không? Biết chứ, cô không giấu cháu. Ban đầu cô định đi đó. Nhưng cháu đến đó làm gì? À, con muốn mua chút vải may quần áo. Trước đây con mang theo mấy chiếc váy, đều bị chị Thẩm Vân Phương mượn mất. Giờ không đủ đồ để mặc. Hừ, con biết ngay người đàn bà đó không phải thứ tốt đẹp gì. Lần này nếu cháu mua được vải, ngày mai hãy đến nhà cô. Nhà cô có máy may. Cảm ơn cô Trương. Vậy con không khách sáo nữa. Nhưng cô phải nhắc nhở cháu. Mua xong thì nhanh chóng ra ngoài. Nếu thấy có gì không ổn thì chạy ngay. Kiếp trước con chưa từng đến chợ đen. Vì sợ bị phát hiện rồi. Thêm một tội trạng trên người. Nhưng sắp phải về nông thôn rồi. Cũng chẳng quản được nhiều thế. Huống chi, bà đây có không gian, sợ gì chứ? Tô Thành Nhiễm dùng khăn trùm đầu, cải trang. Rành rọt bước vào chợ đen. Vừa đi chưa được bao xa, thấy một đám người đang vây quanh một quầy hàng. Cố gắng giành giật mua gì đó. Tô Thành Nhiễm chen qua đám đông. Cận kề nhìn kỹ, quả nhiên là hàng tốt. Trong thời buổi mỗi người chỉ được phân phối 6 lượng thịt mỗi tháng. Giờ đây, ở quầy hàng này, lại có người trực tiếp kéo cả một con lợn rừng đến bán. Đồng chí, cái giò heo này tôi lấy hết. Còn phần sườn này cũng bán hết cho tôi. Giò heo 6 xu 1 cân. Sườn 4 xu 1 cân. Nếu muốn thì tôi cắt ra ngay đây. Giá cả không vấn đề gì. Nhưng giò heo này có thể giúp tôi lột da không? Sườn thì có thể chặt thành miếng nhỏ được không? Chị ơi, chị không thấy chúng tôi đang bận à? Sao cứ làm phiền chúng tôi vậy? Thôi để tôi mua trước đã. Lát nữa người ít tôi sẽ mang qua. Bạn giúp tôi xử lý nốt được không? Hai người nhìn nhau, đang chuẩn bị mở miệng. Bỗng nhiên, một giọng nói trầm thấp từ phía sau vang lên. Có chuyện gì thế? Sao thế? Anh Tiêu, cô gái này muốn mua giò heo và sườn của chúng ta, nhưng lại bắt chúng ta phải lột da, chặt nhỏ.
Nghe mà tức chết, đây chẳng phải bắt nạt người khác sao? Đàn ông này trông quen quá, hình như đã gặp ở đâu rồi. Cảm giác rất quen mặt. Này, cô gái nhỏ, cô thích thịt heo của chúng tôi à? Nhưng đừng thích người nhé, người thì chúng tôi không bán đâu. Không cần chặt nữa. Cấn tất cả đi. Tính tiền cho tôi bao nhiêu? Tô Thành Nhiễm biết chợ đen phức tạp. Chỉ muốn trả tiền xong và rời đi càng nhanh càng tốt. Nào ngờ vừa đưa tiền xong, người đàn ông kia lại yêu cầu giúp chặt thịt. Hai chàng trai trẻ rõ ràng cũng hơi ngớ người trong chốc lát. Rồi nhanh chóng cầm dao, vụt mạnh xuống miếng sườn. Chẳng mấy chốc dao thịt đã xử lý xong cho Tô Thành Nhiễm. Cô cảm ơn một tiếng, rồi lập tức rời khỏi quầy thịt. Đồng chí, trứng gà bao nhiêu tiền? 6 xu một quả. Ở hợp tác xã là 5 xu, nhưng cần phiếu. Với giá này thì cũng hợp lý. Cho tôi lấy vài của nhé. Được rồi, cô gái nhỏ. Đồng chí, hỏi chút. Trong này có ai bán bông không? Bông thì tôi có. Cô muốn bao nhiêu? Bông à? Sao lại là anh nữa? Ồ, chẳng lẽ người này chính là đại ca huyền thoại của chợ đen? Tôi chỉ tiện hỏi giúp người khác thôi. Bông 1 tệ 2 một cân, cô có muốn không? Đồng chí, lúc này tôi không cố ý làm khó anh đâu. Hai cậu em kia lần đầu đến đây, không hiểu quy tắc. Nếu có gì đắc tội, xin anh bỏ qua cho. Đừng hiểu lầm. Chúng tôi không phải người xấu, thịt heo là chúng tôi săn trên núi. Còn bông là giúp bà con bán hộ, không tính lãi. Bông cồng kềnh dễ gây chú ý. Thường chỉ khi có khách đặt trước, chúng tôi mới mang ra. Nếu cô không yên tâm, thời gian và địa điểm giao dịch do cô quyết định. Đồng chí nói đúng đấy. Trứng gà của tôi cũng là bà con gửi bán hộ. Chúng tôi chỉ giúp giải quyết khó khăn cho mọi người, kiếm chút tiền công thôi. Vậy mai giờ này, cùng địa điểm này, tôi lấy 20 cân bông. Không vấn đề gì. Tô Thành Nhiễm vừa đi, hai chàng trai bán thịt heo kia cũng dọn rồi bước tới. Anh Tiêu, hôm nay sao anh đột nhiên dễ tính thế? Nếu sau này ai cũng khách khí như vậy, người ta sẽ nghĩ chúng ta dễ bắt nạt. Anh Tiêu, anh hôm nay sao đột nhiên dễ chịu thế? Nếu sau này chúng ta đều hiền lành, khách hàng sẽ đòi kiểu này còn gì là lợi nhuận nữa. Đủ loại trả giá, đưa ra đủ điều kiện, thế này thì còn làm ăn gì được nữa. Còn về bông, chúng ta không phải đã nói là lần này bán đắt hơn sao? Sao lại vẫn là giá cũ? Người ta mua nhiều mà, một lần lấy 20 cân. Bán xong sớm thì chúng ta cũng về sớm thôi. Anh không lẽ lại thích cô gái đó rồi chứ? Chúng ta lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Lần đầu tiên thấy anh chủ động nói chuyện với một nữ đồng chí đấy. Bán xong rồi thì mau về đi. Đây là chỗ để tán gẫu à? Anh Tiêu thế mà không phủ nhận. Vậy nghĩa là anh thật sự thích cô ấy rồi. Nhưng cô ấy gói kín mít thế kia, liền cả mặt cũng chẳng nhìn rõ. Đại ca thích cái gì ở cô ấy vậy? Bên kia, Tô Thành Nhiễm cất hết đồ vừa mua vào không gian. Thấy thời gian cũng không còn sớm, cô liền hướng về phía nhà họ Tiêu mà đi.